Điện không mà mình xịt cũng được nữa hả? Dạ. Thấy đang bật điện lên mà. Sao anh? Điện mà mình xịt vậy có sao không? Này, có điều khiển từ xa hay. Từ này điều khiển ở trong kia chứ hả? Nhấn ở đây nhưng mà ở trong kia nó tắt. Dạ cái máy em nhấn thấy là cái máy. Rồi sao để cho nó khô rồi mình mới bật điện lại hay sao? Cái này nè. Để hồi vừa lao ngoài xong rồi hồi nó gáo nước rồi bật cái bi cho nó quạt nó thổi ra luôn à. Vậy hả? Cái này nó thổi ra ngoài nó ướt hết ra. Chụp CD. Cái đó mình gắn ở đâu vậy? Dạ. Cái đó mình gắn ở đâu vậy? Bên đây. Cái đó hả? Thấy có nước rồi nó bật điện lên thấy nguy hiểm quá ha. Mình biết cái chỗ nào máy nào nó sao hết rồi. Cái này nó vệ sinh chắc mới được chứ hơi khó à. Cái bộ làm nhưng mà không có cách là sợ nó vô cái bo này nè. sợ vô bo điện là tốn mấy triệu bạc á. vậy chắc mướn chứ Không nào đó em nói thiệt á. cái bộ là tự làm hơi bộ khó rồi đó. Tại em quen rồi, em quen biết cái dòng máy nào sao á. Thấy trên mạng nó chỉ cách tự vệ sinh đó mà thấy thôi chắc mướn bộ có lý không. Nãy nói nhiêu? 150 hả? Dạ. Nói giá nhiêu? 150. Yeah, một lần. 6 tháng vệ sinh lần.
chắc cũng phải vệ sinh thôi chứ không vệ sinh thì thiết bị mình nó bị dơ nhiều quá. Phải làm chứ không làm hao điện chết luôn. Chạy thời gian nó hư. Lúc đầu tiên tôi nhìn cái đó tôi tưởng cái áo mưa chứ. Không là thiệt, nó là áo mưa á. Vậy hả? Áo mưa trùm này á, kêu bằng áo mưa á. Còn áo mưa của cái đó là hả? Phải làm dạ. Vậy hả? Thấy mới nhìn tôi tưởng cái áo mưa mình bận nè, không đem áo mưa vô làm gì. Áo mưa trùm máy lạnh. Thấy lạ lạ. Chút xíu có cái đốm nước ở trên đó, ông chùi cái đốm nước ở trên la phong á. Vậy là Giờ lấy nào lên? cái bự nhất ha. Cái bự nhất rồi, cái này phải không? Cái này cái nha. Rồi. Thế sao? Thấy cái này phải không? Chưa tới à? Có khớp bên trên mình cứ đưa vô cái này thôi. Còn cái vụ xịt từ nãy tôi thấy hơi nguy hiểm rồi, chắc không dám xịt. Ốc vô cứng, có một ngóc bắt. Sao? Cái nào? Hai cái cũng được. Cái này. Đây. Thì trên xong thấy sạch trơn ha, xử lý Thì mới ha. mới. Sau này có muốn vệ sinh là kêu Gọi 6 em cũng được nữa. dạ, chứ không cần điện trên điện máy xanh. Dạ. Cái số nãy phải không? Dạ. Vậy là xong đó hả? Rồi. Nó cuốn cái hòm đó. Rồi, mẹ. Để vô chặn nổi. Để sẵn bao lâu rồi không biết hết. Đợi cho nó khô phải không? Dạ. Để đi. Để nó khô càng tốt. Rồi xong, kết thúc. Còn 17 độ.